Gracias. Thank you. Xin cảm ơn quý vị. Para mí es un placer Đối với tôi là một sự rất hân hạnh. los estaba mirando adorar al Señor. Khi tôi nhìn thấy quý vị đứng đây và ngợi khen Chúa. Y el Señor me hacía recordar de toda nación, pueblo y lengua. Chúa nhắc cho tôi nhớ là rằng Ngài yêu tất cả mọi người, mọi thế dân và mọi các tiếng. ¿Sí? Yeah. Distintos, somos distintos, pero somos todos hijos de Dios. Mặc dù chúng ta khác nhau ở rất là nhiều điểm, nhưng mà chúng ta có một điểm giống nhau là chúng ta là con của Đức Chúa Trời. Amén. Amén. Aleluya. Y me acordaba de las palabras que me decía el Señor cuando me dijo, te enviaré lejos. Tôi nhớ có một lần Chúa có phán với tôi rằng ta sẽ sai con đi đến những nơi xa. Y aquí estoy prácticamente viviendo en Houston. Và thật sự bây giờ tôi đang ở đây, tôi đang ở Houston, xa cách xứ sở của tôi. Pero estoy en Vietnam. Nhưng mà ngay tại Houston này tôi cũng có thể ở tại Việt Nam, ở với quý vị ở tại này. Amén. Aleluya. Hallelujah. Les bendigo en el nombre del Señor. Yeah. Ngợi khen danh của Chúa. Bueno, un tema bastante difícil, el tema de liberación. Một đề tài rất là khó khăn, khó nói, đó là đề tài của sự giải cứu. Muy discutido, Người ta bàn thảo rất là nhiều. muy resistido de muchas iglesias. Và có rất nhiều hội thánh thì lại chống cự lại với cái đề tài này. Pero le voy a decir algo, muy amado de parte del Señor. Nhưng mà tôi nói với quý vị, đối với Chúa đây là cái vấn đề ở trong lòng của Ngài, muốn cho hội thánh của Chúa biết. Amén. ¿Y saben por qué muy amado por el Señor? Và quý vị biết tại sao đối với Chúa đó là cái điều ở trong lòng của Ngài không? Porque la palabra dice, Vì cớ lời Chúa nói như vậy. Juan en sus epístolas, ¿no? Dice, para esto fue manifestado el Hijo de Dios. Và vì cớ đó con Đức Chúa Trời đã hiện ra. Para deshacer, destruir las obras del diablo. Để hủy phá công việc của ma quỷ. Jesús vino para deshacer las obras del diablo. Chúa Giêsu đã đến để hủy phá công việc của ma quỷ. Yo no puedo entender una iglesia que no haga esta tarea, no la puedo entender. Tôi không có thể nào hiểu được nếu hội thánh của Chúa không làm cái công việc này mà Chúa bảo chúng ta làm. Cuando nosotros como iglesia, como pastores, recibimos una ovejita nueva que viene del mundo a la luz de Cristo. Khi chúng tôi là những người hầu việc Chúa, nhận những cái con chiên mà Chúa đã cứu từ giữa thế gian này và đem vào trong gia đình của Chúa. Vienen lastimadas de todas las situaciones que puede haber vivido en el mundo. Và những con chiên đó đến trong gia đình của Chúa, họ mang theo trong họ tất cả những cái tổn thương và tất cả những cái dấu vết của cuộc đời cũ của họ. Viene con un proceso de situaciones que ha vivido que le han dañado. Và họ đến trong những cái tình huống trải qua trong cuộc đời mà đã làm cho họ bị thương tổn ở bên trong. Y necesitan ser tratados, ministrados. Và như vậy đó là những người cần phải được phục vụ. Jesús lo hacía. Chúa Giêsu đã phục vụ cho những người như vậy. Jesús lo hacía. Chúa Giêsu phục vụ chúng ta. La iglesia ahora no lo hace. Nhưng mà tiếc là hội thánh của Chúa ngày hôm nay không làm công việc đó. Aceptaste a Cristo, ya está todo. Khi người ta tiếp nhận Chúa là tất cả xong xuôi rồi, chúng ta phủi tay. Pero yo tengo mi Biblia acá, Nhưng mà tôi lời của Chúa ở đây, que dice en Lucas, ở trong sách Luca, capítulo 4, đoạn số 4, versículo 16, câu số 16. dice, vino a Nazaret donde se había criado y en el día de reposo entró en la sinagoga conforme a su costumbre y se levantó a leer. Đức Chúa Giêsu đến thành Nazareth là nơi dưỡng dục Ngài, theo thói quen nhằm ngày Sa-bát, Ngài vào nhà hội đứng dậy và đọc. Y se le dio el libro del profeta Isaías y habiendo abierto el libro halló el lugar donde estaba escrito, el Espíritu del Señor está sobre mí,
Por cuanto me ha ungido para dar buenas nuevas a los pobres, me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, y poner en libertad a los oprimidos. Có người trao sách tiên tri Ê-sai cho Ngài. Ngài dở ra gặp chỗ có chép rằng: Thần của Chúa ngự trên ta, vì Ngài đã sức dầu cho ta đặng truyền tin lành cho kẻ nghèo. Ngài đã sai ta đặng rao cho kẻ bị cầm được tha, kẻ bị mù được sáng, kẻ bị hà hiếp được tự do, và để đồn ra năm lành của Chúa. A predicar el año agradable del Señor. Giảng về năm lành của Chúa. Predicar el año agradable del Señor. Giảng về năm ơn lành của Đức Chúa Trời. Quiere decir que todo lo que el Espíritu Santo iba a hacer a través de Jesucristo era agradable a Dios. Có nghĩa là tất cả những công việc mà Đức Thánh Linh sẽ làm qua Chúa Giêsu là ơn lành, là đều đẹp lòng và đẹp ý Đức Chúa Trời. ¿Y qué era lo que le agradaba al corazón de Dios? Và cái điều gì làm cho tấm lòng của Chúa được vui mừng, thỏa nguyện? Anunciar las buenas nuevas a los pobres. Rao tin lành cho kẻ nghèo. Sanar los corazones quebrantados. Chữa cho những kẻ vỡ lòng. Un corazón quebrantado es un corazón que no tiene más voluntad de luchar. Một tấm lòng, một người vỡ lòng là một người có một thái độ không có muốn tranh đấu trong cuộc sống này nữa. Es un corazón que, una persona que ya no tiene deseo de sufrir más. Là một người không có muốn tiếp tục bị cái tổn thương và tổn hại trong đời sống mình nữa. Pregonar libertad a los cautivos. Và để rao cho kẻ hà hiếp được tự do, bị hà hiếp được tự do. ¿Qué son los cautivos? ¿Cautivos de quién? Cái bị hà hiếp ai hà hiếp họ? Cautivos del diablo. A pregonar libertad a los cautivos. Cautivos del diablo. Là những người bị ma quỷ ức chế và hà hiếp họ. Los cautivos son cautivos del diablo. Những người bị ức chế, những bị hà hiếp là do ma quỷ ức chế và hà hiếp họ. Dar vista a los ciegos. Làm cho kẻ mù được sáng. Los ciegos, el Señor sanó a ciegos naturales que tenían problemas realmente en los ojos. Chúng ta biết rằng Chúa Giêsu chữa lành những kẻ mà họ bị mù thuộc thể, mắt họ không thấy, Chúa làm cho mắt họ sáng ra. Pero la peor ceguera es la ceguera espiritual. Nhưng mà ở đây tôi tin chắc rằng Chúa cũng nói đến vấn đề mù của tâm linh nữa. La ceguera espiritual es no tener visión para nada más de lo que estoy viviendo o sufriendo. Một người bị mù tâm linh là một người không có thấy gì hết ngoài trừ cái cuộc sống mỗi ngày thấy mình rất bị hạn chế ở trong những sự nhỏ bé của mình. A poner en libertad a los oprimidos. Và giao cho kẻ bị hà hiếp được tự do. Poner en libertad a los oprimidos del diablo. Được tự do khỏi cái gì thưa quý vị? Tự do khỏi ma quỷ. Y eso, todo eso es predicar el año agradable de Dios. Và tất cả những sự đó là Kinh Thánh nói rằng là sự giảng ra năm lành của Đức Giê-hô-va. Esta escritura es muy clara. Và lời Chúa rõ ràng lắm ở tại chỗ này. Era la preocupación de Dios para la criatura. Đó là tấm lòng của Chúa cho những kẻ được Ngài dựng nên. Ayudarla a ser libre del quebranto de corazón, de la visión cerrada, de la opresión, de la cautividad. I'm sorry. Giúp đỡ cho họ là những người mù về tâm linh được sáng ra, những kẻ vỡ lòng được Chúa chữa lành, những kẻ bị cầm tù bởi quy luật tâm tối được thả ra và buông về nhà. Es muy claro. Rất là rõ ràng ở chỗ này. Más adelante el Señor envía a los 12. Và tiếp theo sau đó quý vị thấy rằng khi Chúa Giêsu sai 12 sứ đồ của Ngài đi ra. Y le dice,
Và Chúa phán như vậy, vayan y anuncien el Evangelio, hãy đi las và, buenas nuevas. hãy đi và rao truyền tin lành, Anuncien las buenas nuevas. hãy giảng tin lành. Dios se ha acordado de nosotros, Đức Chúa Trời nhớ đến chúng ta, se recordó de nosotros Ngài nhớ lại chúng ta, thưa quý vị. y nos ha mandado la posibilidad de qué? De ser libres y sanos. Và Ngài đã ban cho chúng ta có một cơ hội để cho chúng ta được giải cứu và được tự do. Reconciliarnos con Él. Ngài đã cho chúng ta được phục hòa lại với Ngài. Pero les dijo a los 12, sanen a los enfermos y echen fuera Nhưng mà demonios. Ngài lại nói thêm cho 12 sứ đồ là hãy chữa lành bệnh và đuổi quỷ nữa. Después a la iglesia, a los 70. Cuando envió a los 70, Và sau đó Chúa lại sai 70 môn đồ khác đi ra. le dijo lo mismo. Và Chúa lại cũng ban cho họ một màn lệnh như vậy. Cuando le habló a la iglesia, le dijo lo mismo. Cuando le habló a la iglesia, comisionó a la iglesia, le dijo Và lo khi Đức mismo. Chúa Giêsu, Đức Thánh Linh phán với hội thánh của Ngài, thì Thánh Linh của Chúa cũng ban một màn lệnh như vậy cho hội thánh của Chúa nữa. Las señales que van a seguir a la iglesia Cái dấu chỉ, cái dấu hiệu mà Chúa ban cho hội thánh của chúng ta iba a ser echar demonios, là nhân danh Chúa Giêsu mà trừ quỷ, ser bautizado en el Espíritu Santo y lenguas, dùng tiếng mới mà nói. poner las manos para sanidad sobre las personas. Và Chúa cũng nói rằng hãy đặt tay trên kẻ đau thì kẻ đau sẽ được lành. El Señor quitó el ministerio de liberar a las personas, de echar demonios. Chúa không bao giờ cắt lấy đi cái chức vụ của sự giải cứu ra khỏi mạng lệnh của Ngài. Y yo digo siempre esto, pero la iglesia como es más inteligente que Jesús, Tôi thường tuyên bố điều này, nhưng mà rất tiếc là dường như hội thánh của Chúa nghĩ rằng họ thông minh hơn là Chúa. ¿sí? Eliminó el ministerio de liberación. Và hội thánh của Chúa đã bỏ qua cái chức vụ giải cứu mà Chúa đã ban cho họ. Si Jesús decía que lo teníamos que hacer, Nếu Chúa Giêsu bảo với chúng ta những điều mà chúng ta cần phải làm, es porque teníamos necesidad de ser liberados. Es porque teníamos necesidad de ser liberados. là vì cớ Ngài biết rằng chúng ta có một cái nhu cầu cần được giải cứu. Y nosotros dejamos de lado el ministerio, no lo hicimos. Nhưng mà chúng ta lại bỏ qua cái chức vụ giải cứu ở trong đài màn lệnh của Ngài. Entonces ahora la iglesia sufre el problema de tener todavía ataduras. Vì cớ đó nên hội thánh của Chúa ngày hôm nay có ai cho một tí nước không? It's okay. Vì cớ đó nên hội thánh của Chúa ngày hôm nay vẫn còn phải chịu tổn thương và con cái của Chúa vẫn còn sống ở trong sự trói buộc của Sa-tan và ma quỷ. Yeah. Gracias. Thank you. Okay. La iglesia padece de la falta del ministerio de liberación. Hội thánh của Đức Chúa Trời đã bị tổn thương ở trong cái chỗ là không vâng phục và không làm theo màn lệnh của Chúa. Gracias. Entonces, la iglesia no puede estar en las condiciones que Jesucristo quiere. Và như vậy hội thánh của Chúa không có trong một tình trạng gọi là sức khỏe thuộc linh, khỏe mạnh như là Chúa muốn chúng ta phải được như vậy. Por muchos años, Và sí, por muchos años el Señor me estuvo orando para que la iglesia cambie. đã rất nhiều năm qua Chúa đã đặt cái sự cưu mang ở trong lòng tôi cầu nguyện để Chúa sẽ thay đổi cái tình huống này ở trong hội thánh của Ngài. Porque yo no veía la iglesia que tuviera las características de la iglesia primitiva. Yo no veía la iglesia actual que tuviera las características de la iglesia en sus comienzos. Bởi vì tôi không có thấy hội thánh của chúng ta ngày hôm nay có những cái đặc tính giống như hội thánh khởi thủy mà Chúa đã dựng nên trong thời kỳ công vụ các sứ đồ. Falta de poder, Thiếu quyền phép của Chúa, falta de autoridad para hacer cosas. thiếu uy quyền của Chúa để làm công việc mà Ngài giao phó.
Entonces, Và như vậy, cuando el Señor me lleva al ministerio de Carlos Anacondia, khi Chúa đem tôi đến hầu việc chung với ông Carlos Anacondia, y cada noche teníamos la experiencia de tener que tratar 200, 300 personas cada día, cada noche. và trong mỗi những cái chuyến dịch truyền giảng như vậy, mỗi một đêm tôi phải phục vụ hơn 200 người, họ đem tới giải cứu cho tôi. Cuando esta cantidad de gente venía a la carpa de liberación, a la tienda donde se hacía liberación, Và khi họ đem tôi những kẻ này đến, những kẻ này là những kẻ cần được sự giải cứu. pensábamos que era gente nueva que venía. Tôi trước đó nghĩ rằng đây là những người mới tin Chúa Giêsu. Pero un día que tomamos estadística, comenzamos a tomar los nombres de la persona y si eran creyentes o no. Nhưng mà một ngày kia khi chúng tôi ngồi lại và phân tích lại những cái tên, những cái người mà chúng tôi đã giải cứu xong rồi đó, chúng tôi ghi tên họ lại và chúng tôi xem xét phân tích lại tên và danh sách những người đó. Nos encontramos con la sorpresa que más del 90% eran cristianos, creyentes. Và đều làm cho chúng tôi ngạc nhiên là 90% tên của những người trong danh sách đó là những người con cái đã tin Chúa rồi. ¿Por qué los cristianos tienen problemas entonces? Như vậy thì con cái Chúa có nan đề rất lớn. Nos enseñan que no tenemos que tener problemas. Hội thánh Chúa dạy chúng ta rằng chúng ta không thể nào có những nan đề thuộc linh được. Porque los tenemos. Nhưng mà chúng ta có. La respuesta fue porque nunca los solucionamos. Nhưng mà cái nan đề là chúng ta chưa có giải quyết cái vấn đề thuộc linh của hội thánh của mình. ¿Por qué el Señor se preocupaba tanto de este ministerio? Chúa, cái mục vụ giải cứu là một cái gì đó ở trong tấm lòng của Chúa cho chúng ta. Porque Pablo en Efesios dice que nuestra lucha no es contra carne o sangre, sino contra principados, potestades, gobernadores, huestes de maldad en las regiones celestes. Sứ đồ Phaolô nói rằng chúng ta chiến trận không phải với thịt và huyết, nhưng cùng với quyền thế, với chủ lực trên chốn không trung này. E ignoramos esa lucha. No se nos enseña a luchar. ¿Entiendes? ¿Sí? Nos enseñan, o sea, no aprendemos a luchar. Dạ, nhưng mà hội thánh của Chúa thì không có học theo cách của Chúa để mà có thể chống cự và chiến đấu lại với quyền lực tối tăm. La iglesia o nuestros padres pensaron que con aceptar a Jesucristo ya estaba todo resuelto. Hội thánh của Chúa hoặc là những người đi trước chúng ta, những người thành lập hội thánh thì về sau đó họ nghĩ rằng bây giờ tin Chúa là đủ rồi, cái công tác chính của hội thánh là giao truyền tin lành của Chúa thôi. Pero no se hizo liberación. Nhưng mà họ lại không để ý tới cái sự giải cứu. Al no hacer liberación, las personas permanecen con los problemas que traen desde su infancia a veces. Và nếu hội thánh không có làm sự giải cứu cho họ thì họ đến với hội thánh mặc dù họ đã tin Chúa, nhưng mà họ đem theo tất cả những sợi dây trói buộc của cuộc đời cũ theo với họ trong khi họ làm con cái của Chúa. Entonces el Señor comenzó a poner carga sobre mi corazón Và như vậy Chúa bắt đầu đặt cái gánh nặng này ở trong lòng của tôi. de tener que abrir los ojos a la iglesia, Để có thể mở mắt cho hội thánh của Ngài, de volver a los ministerios que el Señor le había dejado. trở lại với cái chức vụ mà Chúa đã kêu gọi hội thánh của Chúa. El Señor va a venir a buscar una iglesia con las características que Él tenía. Chúa muốn trở lại, khi Chúa Giêsu trở lại, Chúa muốn trở lại với một hội thánh mà có cái đặc tính của chính mình Ngài. Yo muchas veces pregunto a la iglesia, Nhiều lần tôi có hỏi những hội thánh, ¿la iglesia quién es? hội thánh là ai? Nosotros somos la iglesia. Chúng ta đây là hội thánh của Đức Chúa Trời. ¿Ustedes no? Quý vị có phải không? Somos la iglesia. Chúng ta ở đây là hội thánh của Chúa. Nosotros somos la iglesia de Tất Jesucristo. cả chúng ta là hội thánh của Đức Chúa Trời. ¿Qué característica tenía Jesús? Chúa Giêsu có những đặc tính gì? Tenía característica de poder de lo alto. Chúa Giêsu có đặc tính là Ngài có uy quyền từ trên cao. Se manifestaban los demonios, Bất kỳ nơi nào Chúa đi thì ma quỷ đều hiển lộ. había sanidades, Chúa Giêsu chữa lành.
No había problemas. không có nan đề gì hết. El Señor respondía. Chúa Giêsu mang những sự đáp lời. Ahora, ¿la iglesia tiene esas características hoy? La iglesia hoy tiene esas características. Bây giờ tôi hỏi quý vị, hội thánh của Chúa ngày hôm nay có cái đặc tính mà chúng ta thấy đáng lẽ phải có ở trong Chúa Giêsu không? Las deseamos, pero no las vemos realmente como el Señor desea que la veamos. Chúng ta ước ao có những đặc tính đó của Ngài, nhưng mà thật sự chúng ta không có bày tỏ hết tất cả những cái đặc tính của Chúa Giêsu trong hội thánh của Ngài. Nosotros somos la esposa del Señor. Hội thánh của Chúa là nàng dâu của Chúa Giêsu. ¿Cuántos saben que somos la esposa del Señor? A ver. ¿Cuántos saben? ¿Cuántos pueden decir, nosotros somos la esposa del Señor? La iglesia. Bao nhiêu người trong quý vị có thể nói tin rằng chúng ta là vợ của chiên con? Giơ tay lên. Ok. Muy bien. Ahora, Jesús quiere una esposa Như vậy, bây giờ Chúa muốn một người vợ. Como Él lo describe aquí. Một người vợ giống như là Ngài nói ở tại đây. Una iglesia que tenga manifestaciones de Espíritu Santo y poder. Một hội thánh mà có thể bày tỏ ra cái uy quyền và năng lực của chính mình Ngài. Que haya sanidades. Và là một hội thánh được chữa lành. Que se manifiesten todos los ministerios y todos los dones. Và là hội thánh có đầy đủ uy quyền và ân tứ của Chúa. Que se echen los demonios. Và là một hội thánh đuổi quỷ. ¿Tiene la iglesia de hoy día esas características? Nhưng mà hội thánh của Chúa ngày hôm nay có tất cả những cái đặc tính này không? ¿Las tienen? Có không? ¿Ustedes creen que Jesucristo va a venir a buscar una iglesia que no está de acuerdo a su corazón? Quý vị có nghĩ rằng khi Chúa Giêsu trở lại thế gian này, Chúa tìm thấy hội thánh của Ngài mà không có những cái điều mà Ngài ước ao giống như chính mình Ngài? Jesús va a venir a buscar una iglesia llena de poder de lo alto, con manifestaciones gloriosas para su nombre. Chúa muốn trở lại và tìm gặp một hội thánh đầy quyền năng của Chúa, đầy sự vinh hiển của Chúa và hiển lộ được hình ảnh chân chính của Ngài ở trong thế gian này. ¿Sí o no? Có phải vậy không? Amén. Y estamos deseando esa iglesia. Và thật sự chúng ta ước ao hội thánh mình được như vậy. Pero tenemos que poner nuestro corazón realmente en sus manos para que se cumpla el propósito del Señor en nuestras Và như vidas. vậy chúng ta phải đặt tấm lòng mình ở trong tay của Chúa để Chúa giúp đỡ cho chúng ta hoàn thành và hoàn tất được công việc mà Chúa đã sai phái chúng ta. Yo agradezco al Señor el poder estar acá. Tôi tạ ơn Chúa cho tôi có cơ hội đến đây với quý vị. ¿Por qué? Porque hay interés de recuperar un ministerio. Tại sao? Là tại vì tôi thấy rằng chúng ta có một cái sự ước mong phục hồi lại một cái chức vụ mà Chúa đã trao cho hội thánh. No todas las iglesias tienen el mismo corazón. Nhưng mà không phải tất cả hội thánh nào cũng có tấm lòng như quý vị. Porque Jesús va a venir a buscar una iglesia que tenga realmente las características que Él deseó. Và bởi vì Chúa Giêsu sẽ trở lại và Ngài muốn tìm thấy hội thánh của Ngài có cái cá tánh và đặc tánh của Ngài trong hội thánh đó. Amén. Amen. Y yo, mi corazón dice, sí Señor, Jesús, ven pronto. Và tấm lòng tôi thì nói rằng, sí Señor, vâng thưa Chúa, mau mau đến. Pero ¿sabe cómo tenemos que orar? Nhưng mà thưa quý vị, chúng ta phải cầu nguyện như thế nào? Sí Señor, no vengas enseguida, no vengas rápido. Sí Señor, đừng tới sớm quá Chúa. Es verdad, no vengas rápido. Phải không? Tenemos que tomar tiempo para ponernos de vuelta en la voluntad de Él. Tại vì chúng ta cần phải có thời giờ để chúng ta phải trở lại với ý muốn theo lòng của Ngài. Trước khi Chúa Giêsu trở lại. Este ministerio Cái chức vụ này ayuda giúp đỡ a que nuestra vida để cho đời sống của chúng ta sean primeramente ministradas. trước hết chúng ta được phục vụ giải cứu. Ministradas. ¿Para qué?
Para que podamos ministrar a otros. Để sau đó hội thánh của Ngài có thể đi ra và phục vụ giải cứu cho những người ở bên ngoài nhà thờ. Pero hay una cosa muy importante. Nhưng mà có một điều rất là quan trọng. Dios no puede trabajar, no puede obrar en nuestra vida a través de su Santo Espíritu si nosotros no se lo permitimos. ¿Sí? Dios no puede actuar en nuestras vidas por medio de su Santo Espíritu si nosotros no se lo permitimos. Là Đức Chúa Trời không thể nào vận hành ở trong đời sống chúng ta qua Đức Thánh Linh nếu chúng ta không cho phép Ngài làm việc. Porque liberación es muy importante para nuestras vidas. Là bởi vì sự giải cứu rất là quan trọng cho đời sống cá nhân chúng ta. ¿En qué sentido? Ở trong cái ý nghĩa gì? Si yo no estoy ministrado, no soy ministrado, no puedo en la área que el enemigo tiene autoridad, poner al Señor en esa autoridad. Là bởi vì nếu tôi không được phục vụ giải cứu, thì trong đời sống tôi có những lĩnh vực mà ma quỷ nó còn chiếm hữu mà tôi không có thể nào để Chúa ngự vào đó được. Pero ¿cómo? Tú dirás ¿cómo? Nhưng mà làm sao? No acepté a Cristo. ¿Cómo? Dice, yo acepté a Cristo, yo ya acepté a Nhưng mà Cristo. quý vị nói rằng làm sao tôi đã tiếp nhận Chúa Giêsu làm cứu Chúa của tôi rồi mà. Pero la salvación es una decisión de aceptar el regalo de Dios. Quý vị biết rằng cái sự cứu rỗi là cái quyết định tiếp nhận món quà cứu rỗi của Chúa Giêsu. ¿Cuántos son salvos aquí? Pienso Bao que nhiêu todos. người trong quý vị tin rằng quý vị đã được cứu? Giơ tay lên. Todos. Amen. Ahora, ¿cuántos viven bajo el señorío de Cristo? Nhưng mà bao nhiêu người ở trong quý vị sống ở dưới quyền tể trị của Chúa Giêsu? Sí, sí, amén. Sí, amen. Pero les voy a explicar algo. Nhưng mà tôi sẽ giải thích cho quý vị điều này. El Señor decía, no todo aquel que dice Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino todo aquel que hace la voluntad de mi Padre que está en los cielos. Nhưng mà Chúa Giêsu có phán như vậy, chẳng phải kẻ nào gọi ta Chúa, Chúa mà được vào thiên đàng hết đâu. Chỉ có những kẻ nào nghe và làm theo lời ta phán mà thôi. Y tú me vas a decir, yo soy cristiano, obedezco al Señor. Le digo Señor. Yo soy cristiano, obedezco al Señor y le digo Señor. Eso es lo que todos decimos. Nhưng mà chúng ta thì chỉ có nói rằng tôi là con cái của Chúa và tôi tin rằng tôi đã đầu phục Chúa rồi. Pero Señor significa dueño de mi vida. Nhưng mà quý vị có hiểu được chữ Chúa có nghĩa là gì không? Chúa có nghĩa là Ngài làm Chúa và làm chủ của tôi. Cuando nosotros venimos a Cristo, venimos de dejar el mundo. Khi chúng ta đến với Chúa Giêsu thì chúng ta đến với Ngài và chúng ta đã từ bỏ thế gian này. Y de tener todas las prácticas que en el mundo hay. Và chúng ta phải từ bỏ tất cả những sự mà thế gian này đã từng ở trong chúng ta và làm việc qua chúng ta. Y todas las prácticas que en el mundo hay traen ataduras sobre la vida de una persona. Nhưng mà nhiều người trong chúng ta khi đến với Chúa rồi thì chúng ta vẫn còn đem theo những sợi dây trói của thế gian này đi với mình. Jesús elimina el pecado en mi vida, Chúa Giêsu đã giải quyết vấn đề tội lỗi trong đời sống chúng ta. saca el pecado, Ngài đã giải quyết nó rồi. pero una cosa que no puede sacar es la consecuencia del pecado. Nhưng mà Ngài có một vấn đề Ngài không giải quyết được, đó là hậu quả của tội lỗi mà chúng ta đã phạm. Y tú me dirás, ¿cómo? Quý vị hỏi tôi ¿Cómo như es thế nào? esto? Điều đó xảy ra như thế nào? Bueno, les voy a decir algo. Và tôi sẽ giải thích quý vị. El pecado es una decisión personal. Thưa quý vị, phạm tội là một quyết định cá nhân của chúng ta. Uno desobedece la ley de Dios. Phạm tội là khi chúng ta không vâng phục Chúa. Ahora Dios que puso leyes las puso por una situación que Él sabe, por algo que Él sabe. Dios pone leyes de cosas que Él sabe que si no la cumplo me van a hacer mal.
Chúa có đặt luật pháp của Ngài, và luật pháp của Ngài là để cho chúng ta vâng theo, và nếu chúng ta không vâng theo luật pháp của Ngài, chắc chắn có những hậu quả xảy ra cho chúng ta. Por eso dice que si tú en la escritura, en Levítico, dice, si tú obedeces todas estas leyes, vas a vivir bajo la bendición. Và trong sách Lê-vi ký, chúng ta thấy luật pháp của Chúa nói rằng nếu ngươi vâng theo luật pháp của ta và làm tròn các điều răn của ta, thì những sự này sẽ xảy ra cho các ngươi, phước lành sẽ đến với các ngươi. Pero si desobedeces, vas a estar en maldición, en maldición, en maldición, en maldición, en maldición y en otra maldición. Nhưng mà nếu các ngươi không vâng theo mạng lệnh của ta, thì đây là sự rủa xả, sự rủa xả và sự rủa xả và sự rủa xả. Entonces, ¿qué hace el hombre? Như vậy thì loài người đã làm gì? Vive la vida como a él se le da la gana, Loài người sống đời sống của họ theo ý thích của họ por su voluntad. và theo ý định riêng của họ, Practica el pecado. và họ đã phạm tội lỗi. Y entonces se hace acreedor, ¿sabe lo que significa acreedor? Sí, sí. De esto, que son todas maldiciones. Và vì họ phạm tội nên họ đã trở nên những người mắc nợ những cái sự rủa xả này, những sự này thuộc về họ. Ahora, ¿quién es que ha puesto esas maldiciones sobre su propia vida? Uno mismo. Và như vậy thì chính chúng ta là những người đã đem cái kết quả, hậu quả của sự rủa xả đó đến cho đời sống của mình. ¿Cómo se deshacen esas maldiciones? Làm sao chúng ta có thể giải cứu mình ra khỏi những sự rủa xả đó? Bueno, yo acepto a Cristo. Uno dice, yo acepto a Cristo. Một người, quý vị có thấy rằng tôi đã tiếp nhận Chúa Giêsu rồi. Pero hay un punto muy importante que observar. Nhưng mà có một cái điểm quan trọng mà chúng ta cần phải nghiên cứu. Jesús perdona el pecado, Chúa giải quyết và tha thứ tội lỗi của chúng ta, que es lo que me separa de Dios. là cái sự mà đã phân cách chúng ta khỏi Đức Chúa Trời. Pero ajustar mi vida a la voluntad de Dios Nhưng mà để xưng công bình chúng ta theo ý của Chúa es un producto personal, una decisión personal. là một quyết định cá nhân của chúng ta. ¿Por qué? Porque Dios no puede venir a sacar a aquel que yo invité Bởi vì Chúa không có thể nào đến và lấy ra khỏi tôi những gì mà tôi đã tự nguyện mời nó vào a través del pecado. qua tội lỗi của tôi. Ustedes me dirán, ¿pero qué está predicando, pastor? Quý vị có thể hỏi tôi rằng mục sư hôm nay giảng đề tài gì vậy? Estoy predicando liberación. Tôi giảng với quý vị đề tài giải cứu. Dios elabora un plan para mi salvación. Chúa đã làm một cái chương trình cho sự cứu rỗi của tôi. Yo acepto el regalo de Dios. Và tôi đã tiếp nhận cái món quà cứu rỗi của Ngài. Soy salvo. Tôi được cứu. Y trato de no pecar más. Trato de no pecar más. Và tôi cố gắng để không phạm tội nữa. Pero resulta que en mí nunca fueron destruidas las obras del diablo. Nhưng mà cái điều còn lại trong tôi là có những công việc của ma quỷ trong tôi chưa có được giải quyết hết. Jesús denomina eso, las obras del diablo, Chúa Giêsu gọi đó là công việc của ma quỷ, como derechos legales que el demonio tiene sobre la vida de una persona que está bajo su autoridad. Và như vậy ma quỷ nó có cái thẩm quyền của nó ở trên những kẻ có tội, nó có cái quyền để hành động ở trong những người phạm tội. Y para eso quiero invitarlo a leer algo, una escritura en Mateo. Và như vậy tôi xin mời quý vị cùng tôi dở ra đọc một đoạn ở trong sách Matthew. Primero vamos a ver en Mateo 12:43. Đoạn số 12, câu số 43. Jesús usa la terminología de llamar casa al hombre, ¿no? Como, lo denomina como cuando el espíritu se va del hombre, Dạ. como después dice como una casa, ¿no es cierto? Dạ. Chúa Giêsu nói rằng khi tà ma ra khỏi một người giống như một cái căn nhà. Entonces dice así, cuando el espíritu inmundo, versículo 43, cuando el espíritu inmundo
sale del hombre, anda por lugares secos buscando reposo y no lo halla. Khi tà ma ra khỏi một người thì nó đi đến nơi khô khan kiếm chỗ nghỉ nhưng không kiếm được. Entonces dice, volveré a mi casa de donde salí. Rồi nó nói rằng ta sẽ trở về nhà mà ta vừa mới ra khỏi. Y cuando llega la halla desocupada, barrida, adornada. Khi trở về thấy nhà không quét sạch và sửa soạn tử tế. Entonces va y toma consigo otros 7 espíritus peores que él, y entrados moran allí, y el postrer estado es peor que el primero, de aquel hombre. Nó bèn lại đi, đem về 7 quỷ dữ, 7 quỷ khác dữ hơn nó nữa, cùng vào nhà đó mà ở. Vậy số phận người ấy sau lại xấu hơn trước. Ahora, Jesús acá enseña una liberación que no es liberación, porque el espíritu vuelve. Ở đây Chúa dạy chúng ta về một sự giải cứu mà thật sự không phải là một sự giải cứu trọn vẹn, là vì cớ ma quỷ nó đã trở lại. Pero lo hace con un sentido para que aprendamos que este espíritu es el dueño de la casa. Dice, volveré a mi casa. Nhưng mà Chúa dạy chúng ta bài học này với cái ý nghĩa rằng ma quỷ nó là chủ căn nhà của cái người tội nhân. ¿Sí? ¿Cuánto entienden que el espíritu es el dueño de casa? Dice, volveré a mi casa de donde salí. Bởi vì nó nói rằng ta sẽ trở về căn nhà của ta mà ta vừa mới ra khỏi đó. Nhà ta, nó nói rằng nhà của ta. Se está refiriendo al cuerpo del hombre de donde salió. Nhà của ta đây nói về thân thể của chúng ta, là thân thể mà nó vừa mới ra khỏi đó. ¿Sí? ¿Se entiende eso? Quý vị có hiểu không? ¿Lo entienden? ¿Sí? Hiểu không? Ok. ¿Qué sucedió aquí? Điều gì đã xảy ra ở tại nơi này? Se echó al espíritu, Quỷ đã bị đuổi ra. pero no se le quitó la autoridad de la propiedad de la casa. Nhưng mà cái thẩm quyền, cái uy quyền để cho nó ở trong căn nhà đó chưa có được giải quyết, chưa có bị cất khỏi nó. Es como que alguien venga aquí y quiera sacar a ustedes de este lugar sin haberle sacado ¿cómo se dice? El boleto de que ustedes son dueños de esto. Thí dụ như bây giờ căn nhà của quý vị không ai có thể đến và đuổi quý vị ra khỏi nhà, là vì cái chủ quyền căn nhà đó là của quý vị có giấy tờ chủ quyền đây là nhà của tôi, thì không ai có thể đuổi chúng ta ra khỏi nhà chúng ta được. Ustedes están aquí porque ustedes pagaron y son los dueños. Quý vị ở căn nhà này là tại vì quý vị đã trả tiền cho nó và quý vị là chủ căn nhà này. Ahora vamos a mirar esto bajo la parte de una persona que está oprimida por un demonio. Vamos a mirar esto como el Señor quiere que lo veamos, como una persona que está oprimida por un demonio. Vậy chúng ta hãy nhìn cũng theo cái ý nghĩa này, một người bị ma quỷ bức chế và cai trị họ như thế nào. Ahora, ningún demonio entra en una vida, como lo estuve explicando antes, không có một ma quỷ nào có thể vào ở trong nhà của chúng ta, là cái thân thể và nhà lòng của chúng ta. si la persona no hace algo que le da autoridad de entrar. Nếu mà người đó đã không làm một cái điều gì đó mà đã cho nó cái uy quyền để nó vào ở trong nhà của mình. El demonio no puede entrar en una vida porque él dice, bueno, entro. No, no es así. Ma quỷ không có thể nào vào trong chúng ta mà nó muốn vào thì nó vào. Tiene que ser uno que le proporciona la posibilidad de entrar. Người ta phải cho nó một cái cơ hội gì đó để nó có thể vào ở trong đời sống của mình. Bueno, cuando le proporciona la autoridad de entrar, él entra con autoridad. Và khi chúng ta mở cửa ra cho nó vào, cho nó cơ hội vào, thì nó bước vào với cái thẩm quyền của nó. Con un documento legal. Với một cái document, một cái giấy tờ hợp lệ. ¿Cuál es el documento legal? Cái giấy tờ hợp lệ của ma quỷ là gì? El permiso de la persona. El permiso de la persona. El documento legal es el permiso de la persona. Là cái giấy tờ cho phép cá nhân của người đó trao cho nó. La persona lo dejó. Vì có người đó đã trao cho nó để nó có thể vào. Entonces, Và như vậy, no lo puedo echar. chúng ta không thể nào đuổi nó ra. ¿Por qué? Porque nunca le saqué la autoridad del dominio de esa casa. Là bởi vì chúng ta cái thẩm quyền mà cho phép nó vào chưa có lấy ra khỏi nó. Entonces, Và như vậy, ¿qué tenemos que hacer? ¿Qué opera en eso?
¿Qué hace esa función? ¿Cómo se hace esa función? A ver, Qua phương diện. la función de que lo pueda sacar al demonio. ¿Cómo la tengo que hacer? Như vậy thì chúng ta phải làm như thế nào để có thể cất cái giấy phép của ma quỷ ra khỏi chúng ta? Tengo que sacarle primero al demonio la autoridad que tiene de propiedad. Chúng ta trước hết phải dứt cái giấy phép chủ quyền của nó. Pero eso no lo puedo hacer si no está la voluntad de la persona de acuerdo. Nhưng mà chúng ta không thể nào cất giấy chủ quyền của nó nếu mà không có sự đồng ý của cái người mà nó ở trong đó. ¿Comprenden eso? Quý vị có hiểu điều này không? No se puede echar un demonio porque yo tengo autoridad de una persona. Chúng ta không thể nào đuổi quỷ ra khỏi một người vì tôi nghĩ rằng tôi có uy quyền của Chúa. Si la persona no me está permitiendo hacerlo. Nếu cái người đó không cho phép tôi làm công việc đó. Bueno, ahora fíjense, vamos un poquito más para atrás. Vamos a Mateo 12, pero 29. Chúng ta đi ngược lại một chút ở câu số 29. Cũng Matthew đoạn số 12. En este pasaje Ở trong cái phân đoạn này, están los fariseos y los escribas ở đây là Chúa đang nói với những người Pharisee và những thầy. cuestionando a Jesús Đây là những người đang chất vấn Chúa Giêsu, por qué estaba echando demonios. bởi vì Chúa đang đuổi quỷ. Entonces le dicen que él está echando demonios por Belcebú. Và họ nói rằng Chúa cày quỷ Beelzebub, chúa quỷ mà đuổi quỷ. Jesús le dice en el 28, si yo estoy por el Espíritu de Dios, estoy echando fuera demonios, ciertamente ha llegado a vosotros el reino de Dios. El 28. Câu 28, Chúa nói rằng nếu ta cày thánh linh của Đức Chúa Trời để trừ quỷ, thì nước Đức Chúa Trời đã đến tận các ngươi. Pero en el versículo 29, él explica cómo se echa demonios. Và câu số 29, Chúa giải thích cho chúng ta làm thế nào để đuổi con quỷ đó ra. Y explica esto. Chúa giải thích như vậy. Dice, ¿por qué, cómo puede alguno entrar en la casa del hombre fuerte y saquear sus bienes si primero no le ata? Dice, entonces podrá saquear su casa. Hay là có lẽ nào ai vào nhà một người mạnh sức để cướp lấy của mà trước không trói người mạnh sức ấy sao? Phải trói người rồi mới cướp của nhà người được. Esto parecería que no tiene sentido. Parecería que no se le encuentra sentido. Chúng ta đọc câu này, chúng ta cảm thấy rằng nó không có ý nghĩa nhiều lắm. Pero Jesús explica justamente cómo se puede echar un demonio. Nhưng mà ở chỗ này Chúa Giêsu giải thích cho chúng ta làm cách nào để chúng ta đuổi ma quỷ. Fíjense, dice, ¿cómo puede alguno entrar en la casa del hombre fuerte? Se refiere otra vez al cuerpo del hombre fuerte, a la voluntad de la persona. Chúa nói rằng hay là có lẽ nào ai vào nhà một người mạnh sức, ở đây Chúa đang nói về cái ý chí tự chủ của cái người đó. Para despojar al hombre fuerte. Để có thể cướp lấy hoặc là để có thể trách phá cái người mạnh sức ở trong nhà đó. El propósito es despojarlo. Cái mục đích là để trách phế hay là đuổi cái người mạnh sức trong nhà đó ra. No lo puede despojar si no lo ata. Không thể nào đuổi người đó ra được nếu trước đó không trói cái người đó lại. Si lo ata lo puede despojar. Nếu chúng ta trói cái người mạnh sức ấy lại rồi thì chúng ta mới có thể cướp của nhà người đó được. No puede saquear sus bienes si primero no lo ata. Như vậy trước hết phải trói người mạnh sức lại. Dice, una vez atado, entonces podrá saquear su casa. Và Chúa nói rằng khi người mạnh sức ấy trói rồi thì chúng ta mới có thể cướp của nhà người ấy được. Ahora, ¿por qué tiene que saquear su casa? Tại sao phải cướp của nhà người ấy? Porque si no le quita la propiedad de la casa, no lo puede echar. Tại vì nếu chúng ta không lấy của hết của người ấy, chúng ta không thể nào đuổi người ấy ra ngoài được. Ahora, ¿qué es esa propiedad? Và như vậy của cái gia sản hay là cái của trong nhà đó là gì? Bueno, es la consecuencia del pecado. Thưa quý vị, đó là cái hậu quả của tội lỗi. Y vamos a estar hablando de lo que es la consecuencia del Và pecado. bây giờ chúng ta sẽ xem cái hậu quả tội lỗi đó là gì. Ustedes me dicen, no sé cuánto están entendiendo. A ver, Tôi không hiểu quý vị, cho tới giờ này quý vị hiểu được bao nhiêu? Quý vị có hiểu tôi, có theo dõi cho tôi tới bây giờ được không? Dạ. bueno, quiero
quiero ver si entienden porque es como complicado. Tôi muốn quý vị hiểu rõ là tại vì nó hơi phức tạp một chút. Para mí es muy simple, Nhưng mà đối với tôi thì rất là đơn giản. porque yo lo he vivido y lo vivo todos los días. Bởi vì tôi đã sống ở trong cái chức vụ này và tôi sống với nó mỗi Pero a ngày. veces para otros no es tan simple. Nhưng mà đối với những người khác thì nó không có đơn giản lắm. Para ver un poquitito más de esto, Và chúng ta xem một chút nữa về cái lĩnh vực vamos al này. Evangelio de Juan. Chúng ta dở ra sách Tin lành Giăng, El Evangelio de Juan, en el capítulo 8 đoạn số 8, y versículo 31, câu số 31. Jesús había estado predicando en la sinagoga Chúa đang giảng dạy ở trong nhà hội y se convierten unos judíos. và có một người Do Thái đã tin nhận Chúa. Có những người Do Thái tin nhận Chúa. Entonces Jesús le habla a ellos y le dice, dijo entonces Jesús a los judíos que habían creído en él, si vosotros permaneciereis en mi palabra, seréis verdaderamente mis discípulos y conoceréis la verdad, y la verdad los hará libres. Và Chúa nói với những người Giu-đa đã tin Ngài rằng, nếu các ngươi hằng ở trong đạo ta thì thật là môn đồ của ta. Các ngươi sẽ biết lẽ thật và lẽ thật sẽ buông tha các ngươi. Le respondieron, linaje de Abraham somos y jamás hemos sido esclavos de nadie, como dice tú seréis libres. Người Giu-đa thưa rằng chúng tôi là dòng dõi Abraham, chưa hề làm tôi mọi ai. Vậy sao thầy nói rằng các ngươi sẽ trở nên tự do? Entonces, como dice tú seréis libres. Jesús le respondió, de cierto os digo que todo aquel que hace pecado, esclavo es del pecado. Chúa Giêsu đáp rằng quả thật ta nói cùng các ngươi, ai phạm tội là tôi mồi của tội lỗi. Ahora, quiero que pensemos en estas palabras, Tôi muốn quý vị suy ngẫm một chút ở trong cái câu này, sin, ¿cómo se puede decir? Explicar mucho. mà không cần phải giải thích nhiều. Jesús le estaba hablando a judíos que habían creído en él. Chúa Giêsu đang nói chuyện với những người Giu-đa mà đã tin Ngài, Personas que ya habían sido perdonadas. là những ¿Sí? người đã được tha tội, ¿Sí o no? phải không thưa quý vị? Habían sido perdonadas. Là những người đã được tha tội. Pero Jesús le explica que si permanecen en su palabra, Nhưng mà Chúa giải thích với họ rằng nếu các ngươi hằng cứ ở trong lời của ta, van a entender que necesitan, serán verdaderamente su discípulo y van a conocer que tienen que ser libres. các ngươi sẽ được biết lẽ thật và lẽ thật sẽ buông tha các ngươi. A través de la verdad revelada. A través de la verdad revelada. Do cái lẽ thật mà được giải thích cho chúng ta bởi Đức Thánh Linh. Ahora le dicen ellos, pero libre de qué si nunca fuimos esclavos de nadie. Nhưng mà họ nói rằng thưa Chúa, buông tha khỏi cái gì? Vì chúng tôi chưa hề làm tôi mồi cho ai hết. Entonces el Señor le tiene que explicar Và Chúa lại giải thích cho họ nữa. que todo aquel que hace pecado Và Chúa nói rằng kẻ nào phạm tội es esclavo del pecado. là tôi mồi của tội lỗi. Ahora, ¿esto qué significa? Và điều này có nghĩa là gì? Que todo aquel que hace pecado Là es esclavo del pecado. tất cả những kẻ nào phạm tội thì là tôi mồi của tội lỗi. Ahora, Jesús le había predicado a ellos, Và Chúa đang giảng cho họ. ¿sí o no? Có phải vậy không? Habían aceptado a Cristo, habían creído en Él. Họ đã tiếp nhận Chúa Giêsu rồi, họ đã được tha tội rồi. Y Jesús le dice que tienen que ser libres de la esclavitud del pecado. Nhưng mà Chúa lại nói rằng các ngươi cần phải được giải cứu khỏi tội lỗi và hậu quả của tội lỗi. Parecería que es una cosa que no es correcta. Dường như là cái sự trái ngược lẫn nhau. Không đúng lắm phải No không? habían sido perdonados del pecado. Họ đã được tha tội rồi. Sí. Ahora, la esclavitud del pecado significa la consecuencia que deja. Tội mồi của tội lỗi có nghĩa là cái hậu quả mà tội lỗi đã để lại cho họ. Bueno, vamos a mirar un detalle del pecado más común del mundo. Bây giờ chúng ta hãy thử xem xét cái chi tiết của một cái tội phổ thông nhất mà ¿Cuál es el pecado más común en el mundo? cái tội gì là cái tội phổ thông mà người ta hay phạm nhất? ¿El qué? Là mentir. La mentira. Pero no. La mentira es algo muy común, muy Ông nói normal. là cái đó đơn giản quá. Không mua nghĩa là phổ thông quá.
Sí, es verdad la mentira. Los Dạ. mentirosos no heredarán Thưa el quý vị, reino. đúng, dice. cái nói dối là một cái tội rất là phổ thông. Y la mentira ata y ¿con quién se identifican en la mentira? A ver, le hago la pregunta. ¿Con quién se identifican en la mentira? Dạ, thì người nào nói dối thì chứng tỏ cái bản chất của người đó là như thế nào. Cái đó là một sợi dây trói cho đời sống người đó. Jesús dice que el diablo es mentiroso desde su inicio. Chúa Giêsu nói rằng ma quỷ nó là Así. kẻ nói dối từ thuở ban đầu, phải không ạ? Y en él existe totalmente, siempre la mentira. Ma quỷ luôn luôn là kẻ nói láo. Porque él peca constantemente con ese pecado de mentira. Ahora, ¿con quién se identifican si los mentirosos? Nếu chúng ta nói dối thì chúng ta tự nhận mình giống ai? Se identifican con el diablo, ¿no es cierto? Phải không? Người nói Bueno. dối tự nhận mình giống ma quỷ Pero- tại vì nó là cha của sự nói dối. Pero yo estoy hablando de un pecado que es muy común y es el sexo. Nhưng mà tôi nói về một tội rất là phổ thông, đó là tội về tình dục. El mundo peca sin ningún tipo de problemas. Quý vị biết rằng xã hội ngày hôm nay người ta phạm tội về tình dục mà không có nan đề gì hết. Y cuando viene a Jesús, dice, Señor, perdóname mi pecado sexual. Và khi họ đến với Chúa, họ nói là Chúa Giêsu ơi, xin Ngài tha tội mà con đã phạm về. Jesús lo perdona. Chúa Giêsu tha tội cho họ. Pero el pecado sexual tiene una consecuencia. Nhưng mà thưa quý vị, cái tội phạm về tình dục đó nó có cái hậu quả của nó. ¿Cuál es la consecuencia? Và cái hậu quả của nó là gì? La palabra de Dios dice, Lời Chúa phán như vậy: dejará el hombre a su padre y a su madre y se unirá a su mujer y los dos serán una sola carne. Lời Chúa phán rằng người nam sẽ lìa cha mẹ và dính líu với vợ mình, và cả hai sẽ đồng nên một thịt. Quiere decir que cuando uno se une, además, Pablo cuando le habla a los corintios, Khi Phaolô nói với hội thánh Cô-rin-tô, habla en el sentido de decir, nombra muchos pecados, ¿no es cierto?, que la iglesia tiene. Y entonces habla y lo compara con lo que es, dice, yo tomaré acaso un miembro del cuerpo de Cristo y lo haré miembro de una ramera. dạ. Khi mà sứ đồ Phaolô nói với thánh Cô-rin-tô thì ông nói rằng chúng ta không thể nào lấy thân thể của Chúa mà thân thể của chúng ta mà hiệp với thân thể của điếm đỉ được. Dice, de ningún modo, Không thể nào như vậy được. porque está escrito, Tại vì lời Chúa phán, se unirán y serán una sola carne. vì nếu mà hai người liên hiệp về tình dục với nhau thì họ trở nên một thịt với nhau. Quiere decir que entonces aquel que se unió en una carne con una ramera, es aún una sola vez que haya estado con la ramera, es una sola carne. Điều đó có nghĩa xác định rõ ràng Chúa phán như vậy. Nếu chúng ta liên hợp xác thịt với người nào thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ trở nên một ở trong xác thịt với người đó. Ahora, ¿qué sucede con el pecado? El pecado está perdonado. Jesús pagó por ese pecado. Như vậy điều gì xảy ra với cái tội lỗi của riêng chúng ta là tội lỗi mà huyết Chúa Giêsu đã tẩy sạch và Ngài đã tha tội cho chúng ta rồi. Pero fue la voluntad de la persona que se unió en una sola carne. Fue la voluntad de la persona, el deseo de unirse en una sola carne. Nhưng mà chúng ta nhớ rằng khi mà chúng ta liên kết với một người nào đó trong xác thịt, chúng ta đã làm công việc đó bởi cái ý chí tự do của mình. ¿Qué sucede con ese proceso? Và điều gì xảy ra trong cái tiến trình đó? Los demonios no pueden poseer dos personas. Ma quỷ nó không thể nào ám, Un demonio no puede estar en dos personas, một con quỷ nó không thể nào ám hai người được. pero puede estar en dos personas que están unidas sexualmente, Nhưng mà nó có thể ám hai người khi họ liên kết với nhau thành một, porque son una sola carne. bởi vì họ đã trở nên một thịt với nhau rồi. A mí me ha tocado con Margarita, mi esposa, ministrar a personas que han estado sexualmente con otro que tenía características de la práctica de una religión. Perdón, es muy largo. Sí. Tôi với vợ tôi có cơ hội để phục vụ cho một người mà có cái đặc tính rất là của một người khác, ở trong giống như là một người có một cái đặc tính của một người khác không giống như của mình. Y la persona, la que ministrábamos, nunca había estado en esa religión de ocultismo. Cái người này có cái đặc tính của cái người khác trong một cái tôn giáo khác, mà cái người này thì chưa bao giờ biết được gì về tôn giáo đó cả.
pero sí había tenido intimidad con una que estaba practicando ocultismo. Nhưng mà cái người này là người đã từng có liên hệ tình dục mật thiết với cái người thờ thần tượng và tà giáo đó. ¿Sí comprenden eso? Quý vị hiểu điều đó không? ¿Sí? Quiere decir que una persona que se unió sexualmente con otra puede tener una ligadura espiritual también, no solo una carne, sino también espiritual, un demonio que esté en las dos vidas. Như vậy thì khi chúng ta hiệp lên một trong thể xác với người khác, chúng ta cũng bị trói không phải trong thân xác nữa, nhưng mà chúng ta cũng bị trói ở trong lĩnh vực thần linh và tâm linh nữa. ¿Qué otra cosa? Một cái điều khác Hay una cosa más, la seducción. là sự cám dỗ. ¿Sí? La seducción que está sobre esa vida por haber estado bajo autoridad física y espiritualmente. Física. La otra persona. Claro, cuando se produce una unidad sexual, se somete uno a otro. Y eso es